Các vị khán thính giả thân mến của kênh Góc Nhỏ Tuổi Già, có bao giờ trong bóng đêm tĩnh mịch, quý vị tự hỏi rằng thứ gì trên đời này sắc bén và tàn nhẫn nhất không? Không phải là gươm đao, cũng chẳng phải những trận giông bão ngoài khơi xa có thể quật ngã một con người. Mà cay đắng thay, thứ sắc lẹm nhất chính là lời nói thốt ra từ cửa miệng của đứa con mà mình đã dốc cạn kiệt thanh xuân, mồ hôi và cả danh dự để nuôi nấng. Khi đồng tiền và sĩ diện hão huyền che mờ nhân tính, một lời chối bỏ của con cũng đủ sức đâm thủng lồng ngực, rút cạn hơi thở của người mẹ ở buổi hoàng hôn cuộc đời. Đêm đã về khuya, khi ánh đèn từ những ô cửa sổ của các tòa cao ốc dần tắt, khi dòng người hối hả đã tìm về mái ấm bình yên, thì dưới màn sương muối lạnh giá của phố thị Hà Nội, vẫn có những phận đời lặng lẽ mưu sinh. Tôi là Thanh, năm nay vừa tròn 68 tuổi. Ở cái tuổi này, đáng lẽ người ta phải được an hưởng tuổi già, vui vầy bên con cháu, nhưng tôi lại sống như một chiếc bóng vật vờ, lem luốc giữa những con phố thênh thang. Người ta lướt qua tôi, kẻ bịt mũi dảo bước thật nhanh để né tránh mùi uế khí nồng nặc bốc ra từ xe rác, người lại nhìn với ánh mắt thương hại cho một bà già khom lưng, lam lũ. Tôi không oán trách họ, bởi mùi rác rưởi, bụi đường đã ngấm vào từng nếp nhăn trên khuôn mặt, từng thớ thịt gầy guộc suốt mấy năm trời. Nhưng có lẽ không ai ngờ được rằng, người đàn bà đang lủi thủi nhặt nhạnh từng vỏ lon, mảnh giấy vụn này ngày xưa từng là một cô giáo tiểu học ở vùng quê nghèo, từng đứng trên bục giảng để gieo mầm tri thức và đạo lý cho biết bao thế hệ học trò. Tài sản lớn nhất và cũng là niềm tự hào kiêu hãnh nhất đời tôi chính là Minh, đứa con trai duy nhất tôi đã bồng bế qua bao mùa giáp hạt, nhịn ăn nhịn mặc để nuôi nó thành tài, trở thành một trưởng phòng thành đạt giữa chốn thủ đô. Thế nhưng, niềm kiêu hãnh ấy đã vỡ vụn tan tành vào một đêm đông tái tê của năm ngoái. Đêm đó, trời rét căm căm, cắt da cắt thịt. Tôi đang cố sức đẩy chiếc xe tôn nặng trĩu qua khu vực Hồ Hoàn Kiếm, nơi có những nhà hàng sang trọng rực rỡ ánh đèn. Giữa lúc tôi đang cúi người lượm lặt mấy chiếc vỏ chai vương vãi, cánh cửa kính lớn của một nhà hàng cao cấp mở toang. Một nhóm thanh niên nam nữ bước ra, tỏa ra hơi men rượu ngoại và mùi nước hoa xa xỉ. Tôi vội vã kéo xe rác lùi sâu vào góc tối, cúi mặt xuống vì sợ làm bẩn quần áo hiệu của họ. Nhưng một giọng nói quen thuộc vang lên khiến toàn thân tôi đông cứng, máu trong người như đóng băng. Hôm nay dự án thắng lớn, tất cả là nhờ sếp, em xin kính sếp một ly. Là Minh. Giọng nói của khúc ruột tôi mang nặng đẻ đau, dù có lẫn trong vạn người tôi cũng không thể nghe nhầm. Tôi ngẩng đầu lên, dưới ánh đèn vàng vọt, tôi thấy Minh đang đi giữa đám bạn, tay trong tay với người vợ xinh đẹp. Một cô gái trong nhóm chỉ tay về phía tôi, chép miệng, ôi nhìn bà cụ kia khổ thân chưa, Tết nhất rồi còn đi nhặt rác. Vị sếp tổng đi cạnh liền đùa vui, cậu Minh này, cậu hay bảo người ta nghèo là do lười, thế bà cụ kia thì sao? Khoảng cách chưa đầy 3 mét, ánh mắt Minh chạm thẳng vào mắt tôi trong một giây ngắn ngủi. Tôi thấy mặt nó cắt không còn giọt máu, sự hoảng loạn và nhục nhã hiện rõ trong đôi mắt đứa con tôi nuôi nấng 30 năm qua. Nó sợ tôi cất tiếng gọi tên nó, sợ mọi người biết mẹ ruột của một trưởng phòng hào nhoáng lại là bà già nhặt rác hôi hám. Và rồi để che đậy trước mặt sếp, Minh đã dứt khoát bước lên, đứng chắn trước mặt bạn bè, dùng thân hình cao lớn che khuất tôi rồi cao giọng quát thật to. Ôi dào, sếp và mọi người thương hại làm gì cái loại người này? Ở thành phố thiếu gì, toàn là mấy kẻ lừa đảo, giả nghèo giả khổ để kiếm tiền bố thí đấy thôi. Nhà dưới quê có khi to vật vã, tiền tỷ gửi ngân hàng ấy chứ. Các vị đừng đứng gần, mùi hôi thối lắm, bẩn hết quần áo sang trọng bây giờ. Từng câu từng chữ của con trai thốt ra như nhát dao tẩm độc đâm nát màng nhĩ, găm thẳng vào linh hồn già nua khốn khổ của tôi. Chiếc chổi tre trên tay rơi bộp xuống vũng nước bẩn. Nước mắt tôi trào ra nóng hổi, mặn chát, lăn dài trên gò má gầy sọp. Đêm đó, giữa phố thị hoa lệ, người mẹ ấy đã chết lặng trước chính giọt máu mủ của mình. Quý vị thân mến, câu chuyện xé lòng của bà Thanh chỉ mới là khởi đầu cho một hành trình đầy rẫy sự bất công và luật nhân quả nghiệt ngã. Nếu quý vị cảm thấy xót xa và muốn biết liệu sự bao dung của người mẹ có thể thức tỉnh đứa con bất hiếu hay không, xin hãy nhấn nút đăng ký và biểu tượng chuông để không bỏ lỡ những diễn biến tiếp theo của câu chuyện trên kênh Góc Nhỏ Tuổi Già. Sự đồng hành của quý vị chính là niềm an ủi lớn nhất cho những phận đời xế chiều. Mời quý vị tiếp tục lắng nghe quá khứ đầy hy sinh của bà Thanh ngay sau đây. Để hiểu được tại sao một người mẹ ở cái tuổi gần đất xa trời như tôi lại mang trong lòng một vết thương sâu hoắm đến vậy, chúng ta phải trở về với miền ký ức của gần 30 năm trước, tại một vùng quê nghèo miền Trung, nơi nổi tiếng với cái nắng cháy da cháy thịt
và những trận gió Lào thổi rạc cả những bờ tre xơ xác. Ngày ấy, tôi vốn là một cô giáo tiểu học mang trong mình bao ước mơ thanh cao, ngày ngày đứng trên bục giảng để truyền chữ và gieo mầm đạo lý cho trẻ nhỏ. Cuộc đời tôi dẫu thiếu thốn trăm bề, nhưng từng rất hạnh phúc bên người chồng hiền lành, làm nghề thợ mộc và đứa con trai kháu khỉnh duy nhất, thằng Minh. Thế nhưng, ông trời thật khéo trêu người. Giông bão đã ập xuống mái tranh nghèo của chúng tôi quá sớm. Năm thằng Minh mới tròn 3 tuổi, một buổi chiều mưa gió tầm tã, chồng tôi trên đường đi giao hàng đã không may gặp tai nạn giao thông nghiêm trọng và ra đi đột ngột, không kịp để lại một lời trăng trối. Ông ra đi, bỏ lại tôi, một góa phụ trẻ tuổi với đứa con thơ dại và căn nhà dột nát siêu vẹo sau cơn bão dữ. Đứng trước hương án khói hương nghi ngút, nhìn khuôn mặt ngây thơ của Minh, chưa biết thế nào là nỗi đau mất cha, tôi đã tự hứa với lòng mình, dù có phải bán máu, có phải làm lụng kiệt sức đến hơi thở cuối cùng, tôi cũng phải nuôi dạy con nên người. Những năm tháng ấy, đồng lương còm cõi của một giáo viên trường làng, 3 cọc 3 đồng, chắt chiu lắm, cũng chỉ đủ tiền gạo cháo qua ngày. Khốn nỗi, từ nhỏ Minh đã có thể trạng yếu ớt, lại mắc chứng hen phế quản bẩm sinh. Cứ mỗi lần trái gió trở trời, lồng ngực con lại co thắt, thở dốc từng hồi, mặt mũi tím tái vì thiếu oxy. Có những đêm đông mưa phùn gió bấc, trong túi không còn một đồng bạc lẻ, tôi phải bế thốc con chạy bộ suốt 5 cây số đường bùn lầy lội để đến trạm y tế xã xin từng viên thuốc cắt cơn. Tiền thuốc thang, viện phí cứ thế đè nặng lên đôi vai gầy guộc của người mẹ đơn thân. Nhiều ngày liền, hũ gạo trong nhà không còn một hạt, tôi phải muối mặt đi gõ cửa từng nhà hàng xóm để vay tạm bát ngô, củ sắn cho hai mẹ con ăn cầm cự qua ngày. Để có thêm tiền cho Minh ăn học bằng bạn bằng bè, ngoài giờ lên lớp, tôi không nề hà bất cứ công việc nặng nhọc nào, từ cuốc đất trồng rau, nuôi thêm con lợn đến việc lội bùn mỏ cua bắt ốc, dọn cỏ thuê, hay thậm chí là đi nhặt phế liệu giữa những đêm đông lạnh giá. Đôi bàn tay vốn chỉ quen với phấn trắng bảng đen đã trở nên chai sạn, nứt nẻ và rỉ máu vì hóa chất giặt giũ thuê cho người giàu trong vùng. Tài sản lớn nhất và cũng là lẽ sống duy nhất của đời tôi lúc bấy giờ chính là thằng Minh. Minh không phụ công mẹ, nó học rất giỏi, năm nào cũng đứng đầu trường. Đến năm 18 tuổi, bước ngoặt lớn của cuộc đời đã đến khi con nhận giấy báo trúng tuyển của một trường đại học danh tiếng bậc nhất thủ đô với số điểm thủ khoa. Ngày nhận tin, Minh chạy bay từ đầu ngõ về ôm chầm lấy cổ tôi reo hò, mẹ ơi, con đỗ thủ khoa rồi. Giây phút ấy, tôi vừa mừng vui khôn xiết, vừa lo thắt ruột gan khi nghĩ đến số tiền học phí và sinh hoạt đắt đỏ nơi phồn hoa đô hội. Đêm hôm đó, dưới ánh đèn dầu leo lắt, tôi nhìn ngắm khuôn mặt con đang ngủ say và đưa ra một quyết định xé ruột xé gan, bán đi mảnh vườn hương hỏa và xào đất ruộng duy nhất, nguồn sống cuối cùng của hai mẹ con. Tôi tự nhủ rằng đời mình khổ cực quen rồi, chỉ cần con thành đạt, mai này già yếu mình sẽ có chỗ nương nhờ. Ngày tiễn con ra bến xe, tôi run rẩy dúi vào tay con từng đồng tiền bán đất chắt chiu, nghẹn ngào dặn dò, Minh ơi, con lên thành phố cố gắng học hành cho bằng bạn bằng bè. Đời mẹ khổ rồi, mẹ không muốn con phải bán lưng cho trời, bán mặt cho đất như mẹ nữa đâu con ạ. Minh lúc đó cũng khóc, nó hứa với tôi rằng sau này ra trường đi làm sẽ đón mẹ lên thành phố phụng dưỡng, bù đắp cho những năm tháng cơ cực. Những năm đầu đại học, Minh vẫn là một đứa con ngoan, cuối tuần nào cũng bắt xe buýt về quê giúp mẹ cắt lúa, gánh nước. Tôi cứ ngỡ, sự hy sinh của mình đã bắt đầu kết quả ngọt. Nhưng tôi đâu có ngờ rằng, cái phồn hoa của đô thị lớn lại giống như một loại thuốc độc, ngấm dần và làm thối giữa tâm hồn của chàng trai nghèo. Minh bắt đầu cảm thấy xấu hổ khi bạn bè hỏi về gia cảnh, hận cái nghèo và vô tình, nó hận cả người mẹ quê mùa lúc nào cũng sực nức mùi bùn đất, mồ hôi của mình. Ngày nhận được giấy báo trúng tuyển của Minh, cả xóm nhỏ nghèo nàn bỗng chốc rộn ràng như có hội. Cái tin thằng Minh, con bà Thanh đỗ thủ khoa một trường đại học danh tiếng bậc nhất thủ đô lan đi nhanh chóng. Tôi còn nhớ như in, buổi trưa hôm đó nắng gắt gao, Minh chạy bay từ đầu ngõ về, gương mặt rạng rỡ, mồ hôi nhễ nhại, giơ cao tờ giấy có dấu đỏ chót, mẹ ơi, con đỗ rồi, con là thủ khoa mẹ ơi. Nhìn con trai nghẹn ngào trong hạnh phúc, tôi vừa mừng vừa tủi, nước mắt chảy dài trên đôi gò má sạm đen. Bao nhiêu năm nhịn ăn nhịn mặc, bao nhiêu đêm thức trắng bên ánh đèn dầu, cuối cùng sự hy sinh của người mẹ góa này cũng đã kết quả ngọt. Thế nhưng, sau phút giây hân hoan ấy, trong lòng tôi lại dấy lên một nỗi lo âu thắt ruột. Thành phố hoa lệ ấy đẹp đẽ thật, nhưng với một người giáo viên nghèo như tôi, đó là một thế giới xa xỉ và đầy cạm bẫy chi phí.
Đồng lương cô giáo tiểu học trường làng 3 cọc 3 đồng, chắc chiêu lắm, cũng chỉ đủ tiền rau cháo qua ngày ở quê, làm sao gánh vác nổi tiền học phí, tiền nhà trọ và trăm thứ chi phí sinh hoạt đắt đỏ nơi phồn hoa đô hội. Đêm hôm đó, dưới ánh đèn leo lắt, tôi nhìn con trai đang ngủ say với giấc mơ về một tương lai tươi sáng, rồi nhìn lại đôi bàn tay chai sạn của mình. Một quyết định táo bạo nhưng cũng đầy đau xót đã hình thành, tôi phải nghỉ dạy. Tôi không thể để cái nghèo làm chùn bước chân của đứa con tài giỏi này. Để lo cho con, tôi sẵn sàng từ bỏ cả danh dự, cả nghề nghiệp mà mình đã gắn bó suốt nửa đời người. Ngày tôi lên văn phòng trường nộp đơn xin nghỉ việc, đôi tay tôi run rẩy, không sao cầm vững cây bút. Rời bỏ bục giảng, rời bỏ những trang giáo án và những ánh mắt ngây thơ của học trò là một nỗi đau xé lòng đối với một người giáo viên như tôi. Nhưng tình mẫu tử đã chiến thắng tất cả. Để có đủ số tiền đóng học phí kỳ đầu cho Minh, tôi đã phải cắn răng thực hiện một hành động mà đến tận bây giờ nghĩ lại vẫn còn thấy xót xa. Bán đi xào đất ruộng và mảnh vườn hương hỏa duy nhất, nguồn sống cuối cùng và cũng là kỷ vật quý giá mà chồng tôi để lại. Ngày tiễn con ra bến xe, tôi dúi vào tay Minh bọc tiền lẻ nhàu nhĩ đẫm mồ hôi, dặn dò con cố gắng học hành để thoát khỏi cái cảnh bán mặt cho đất, bán lưng cho trời. Bước chân lên thành phố, thực tế phũ phàng ngay lập tức dội cho tôi một gáo nước lạnh. Hai mẹ con thuê một căn phòng trọ nhỏ, chưa đầy 15 mét vuông trong một khu ổ chuột ven sông. Căn phòng ẩm thấp, tối tăm, tường vôi bong tróc, chỉ có một chiếc giường tre ọp ẹp và chiếc bếp ga du lịch cũ kỹ. Để có tiền nuôi Minh ăn học, người cựu giáo viên tiểu học ấy đã chính thức cởi bỏ bộ áo dài thanh cao để khoác lên mình bộ đồ bảo hộ lao động lem luốc. Tôi xin vào làm công nhân vệ sinh môi trường, ngày ngày cầm chiếc chổi tre quét rác dọc các con phố và tranh thủ nhặt nhạnh từng mảnh ve chai mỗi khi đêm về. Những ngày đầu cầm chiếc chổi tre, tôi đã phải đấu tranh tư tưởng dữ dội. Từ một người đứng trên bục giảng được mọi người kính trọng, nay lại lầm lũi dọn dẹp uế khí của thiên hạ, nỗi nhục nhã đôi khi khiến tôi chỉ muốn quay đầu chạy thẳng về quê. Nhưng mỗi khi nhìn thấy Minh miệt mài bên trang sách dưới ánh đèn điện yếu ớt trong căn phòng trọ chật hẹp, mọi sự mệt mỏi và mặc cảm trong tôi đều tan biến. Tôi tự nhủ, mẹ cực khổ thế nào cũng được, miễn là con được ngẩng cao đầu với đời. Những đêm đông thành phố rét mướt, mưa phùn gió bấc quất thẳng vào mặt, tôi vẫn lầm lũi đẩy chiếc xe rác nặng trĩu qua từng con phố thênh thang. Đôi bàn tay vốn chỉ quen với phấn trắng bảng đen, giờ đây sưng phồng, nứt nẻ và ngấm mùi hóa chất. Minh lúc đó vẫn là một đứa con ngoan, mỗi tối thấy mẹ về muộn đều chạy ra đỡ xe, đun cho mẹ bát nước ấm gừng để sưởi người. Khi ấy, con trai tôi đã khóc và hứa rằng, mẹ ơi, con sẽ học thật giỏi để sau này đón mẹ ra khỏi khu trọ rách nát này, để mẹ không phải đi nhặt rác nữa. Lời hứa ấy từng là liều thuốc chữa lành mọi vết thương trong tim tôi. Nhưng tôi đâu có ngờ, chính cái sự phồn hoa của đô thị và tham vọng danh vọng sau này đã khiến con trai tôi quên đi cái thuở mẹ con hủ hỉ bên bát cơm nhạt nơi phòng trọ nghèo. Bước chân lên thành phố hoa lệ, thực tế phũ phàng nhanh chóng dội cho tôi một gáo nước lạnh buốt giá. Với một người phụ nữ quá tuổi, lại chẳng có bằng cấp chuyên môn hay kinh nghiệm gì nơi phố thị, việc tìm một công việc tử tế thực sự là một bài toán không có lời giải. Cuối cùng, để có tiền lo cho Minh ăn học, người cựu giáo viên tiểu học ấy đã chính thức cởi bỏ bộ áo dài thanh cao để khoác lên mình bộ đồ bảo hộ lao động màu xanh phản quang lem luốc. Tôi xin vào làm công nhân vệ sinh môi trường, ngày ngày cầm chiếc chổi tre dài quá đầu người, lầm lũi đẩy chiếc xe tôn nặng trĩu qua từng ngõ ngách sâu thẳm của thủ đô. Quý vị có thể hình dung được không? Nỗi đau lớn nhất của tôi ngày ấy không phải là sự mệt mỏi về thể xác, mà là sự đấu tranh dữ dội trong tâm hồn. Từ một người đứng trên bục giảng được học trò kính trọng, nay tôi lại lầm lũi đi dọn dẹp uế khí của thiên hạ. Những ngày đầu cầm chổi, mỗi khi thấy bóng dáng ai đó giống người quen, tôi lại vội vã cúi mặt thật thấp, lấy chiếc khẩu trang che kín nửa khuôn mặt vì sợ người ta nhận ra cô giáo Thanh ngày nào. Thế nhưng, mùi rác rưởi, bụi đường và sương đêm đã sớm ngấm sâu vào từng nếp nhăn trên khuôn mặt, từng thớ thịt gầy guộc của tôi. Người ta lướt qua tôi, kẻ bịt mũi dảo bước thật nhanh, người lại nhìn với ánh mắt thương hại cho một bà già lam lũ. Công việc lao công đêm đông Hà Nội thực sự là một cực hình đối với một cơ thể vốn dĩ đã rệu rã. Có những đêm rét căm căm, gió mùa đông bắc rít từng hồi qua khe cửa kính của những tòa nhà cao tầng, tôi vẫn phải oằn mình đẩy xe rác qua những con dốc dài. Đôi bàn tay vốn chỉ quen cầm phấn trắng, nay trở nên chai sạn, nứt nẻ và rỉ máu vì tiếp xúc với rác thải và hóa chất tẩy rửa nồng nặc. Những đêm mưa phùn,
Nước mưa lạnh thấu xương ngấm vào từng thớ thịt, khiến các khớp ngón tay sưng phồng, co quắp lại không thể tự duỗi thẳng. Mỗi khi đẩy chiếc xe tôn nặng trĩu ấy, lồng ngực tôi lại thắt lại, từng nhịp thở nặng nề như đeo đá. Hai mẹ con tôi thuê một căn phòng trọ nhỏ, chưa đầy 15 mét vuông, trong một khu ổ chuột ven sông Hồng. Căn phòng ấy vốn là kho chứa đồ cũ, tường vôi bong tróc, vừa tối tăm vừa ẩm thấp. Mùa hè thì nóng như lò thiêu, mùa đông thì lạnh thấu xương tủy. Thế nhưng, trong chính không gian chật hẹp và cũ kỹ ấy, lòng tôi từng tràn ngập một niềm hạnh phúc lạ kỳ. Ngày ấy, Minh vẫn là một đứa con ngoan, là niềm kiêu hãnh duy nhất của cuộc đời tôi. Mỗi tối khi thấy tôi về muộn, toàn thân nồng nặc mùi uế khí và ướt sũng mồ hôi, Minh lại chạy ra đón mẹ, lo lắng đỡ lấy chiếc xe đẩy nặng nề. Tôi nhớ nhất là những đêm đông rét mướt, Minh lủi thủi ngồi đợi mẹ bên mâm cơm nguội ngắt. Vừa thấy bóng tôi vào cửa, con đã vội vàng bưng lên một bát nước gừng đường đen bốc khói nghi ngút để mẹ uống cho ấm người. Nhìn đôi bàn tay rướm máu và đôi chân sưng phù của mẹ, Minh đã bật khóc nức nở. Con vừa xoa bóp đôi chân đau nhức cho tôi, vừa nghẹn ngào hứa, mẹ ơi, mẹ cố chịu khổ vì con thêm ít lâu nữa thôi. Con hứa sẽ học thật giỏi, sau này ra trường đi làm có tiền, con sẽ mua một căn nhà thật to cho mẹ ở. Con sẽ đón mẹ ra khỏi khu trọ rách nát này, không bao giờ để mẹ phải chạm tay vào rác rưởi nữa mẹ ạ. Lời hứa ấy của Minh ngày đó giống như một liều thuốc tiên, giúp tôi quên đi mọi nhọc nhằn. Quý vị ạ, với cha mẹ, chỉ cần một câu nói hiếu thảo của con cái thôi cũng đủ để chúng ta sẵn sàng bán cả xương máu, thanh xuân của mình. Lúc ấy, tôi mỉm cười mãn nguyện, vuốt mái đầu xanh tơ của con và tin rằng mình đã gieo những hạt giống tử tế, chắc chắn mai này sẽ nhận được quả ngọt yêu thương. Tôi thầm cảm ơn trời đất đã ban cho mình một đứa con biết thương mẹ, biết trọng tình thâm. Thế nhưng, đời người vốn dĩ là một dòng sông dài đầy những khúc quanh tăm tối mà ta chẳng thể lường trước được. Trong căn phòng trọ 15 mét vuông ngày ấy, tôi đâu có ngờ rằng cái phồn hoa và ma lực của đồng tiền, nơi phố thị sau này sẽ dần gặm nhấm và làm thối giữa tâm hồn của chàng thủ khoa nghèo. Lời hứa báo hiếu ban đầu ấy, liệu sẽ là bến đỗ bình yên hay chỉ là một chiếc mặt nạ, tinh vi sẽ bị thời gian bóc trần một cách tàn nhẫn? Các vị thính giả thân mến, người ta thường bảo đời có vay có trả, nhưng cũng có những món nợ mà người ta sẵn sàng dùng cả lương tri để trốn tránh. Sau khi tốt nghiệp đại học với tấm bằng thủ khoa xuất sắc, Minh nhanh chóng được nhận vào làm việc tại một tập đoàn bất động sản lớn bậc nhất thủ đô. Với sự thông minh và khéo léo bẩm sinh, con trai tôi thăng tiến như diều gặp gió. Từ một chàng sinh viên nghèo đi dép tổ ong, Minh bắt đầu khoác lên mình những bộ vest lịch lãm, sức thứ nước hoa đắt tiền và dấn thân vào những bữa tiệc xa hoa của giới thượng lưu. Thế nhưng, cũng chính từ giây phút Minh chạm tay vào ánh hào quang của thành phố, trái tim của đứa con trai ngoan hiền ngày nào bắt đầu nảy sinh những vết rạn nứt đáng sợ. Cái phồn hoa của đô thị lớn giống như một loại thuốc độc, ngấm dần và làm thối giữa tâm hồn của chàng trai nghèo từng trải qua cơ hàn. Minh bắt đầu cảm thấy xấu hổ khi đồng nghiệp vô tình hỏi về gia cảnh. Nhìn bạn bè đi xe sang, tiêu tiền như nước, Minh quay lại nhìn căn phòng trọ 15 mét vuông ẩm thấp ven sông và người mẹ lúc nào cũng sực nức mùi bùn đất, mồ hôi của mình với một ánh mắt hoàn toàn khác. Sự tự ti vốn dĩ nhỏ nhoi ban đầu, giờ đây biến tướng thành sự oán hận cay đắng. Minh hận cái nghèo và trớ trêu thay, anh ta hận cả người mẹ nghèo đã bán đi cả thanh xuân, bán sạch mảnh đất hương hỏa để nuôi mình ăn học. Tôi nhớ mãi một buổi tối mùa hạ, khi tôi vừa đẩy xe rác về đến đầu ngõ, Minh đứng đợi tôi với bộ mặt hầm hầm. Thay vì chạy ra đỡ lấy xe rác nặng trĩu như ngày trước, con trai tôi đứng cách xa vài mét, lấy tay bịt mũi và quát khẽ, mẹ ơi, từ mai mẹ đi làm thì đừng có đi qua cổng tập đoàn con nữa được không? Hôm nay mấy đứa đồng nghiệp của con cứ chỉ trỏ, hỏi bà già quét rác, đó là ai mà nhìn con đầy ẩn ý. Con nhục lắm mẹ ạ. Câu nói ấy như một gáo nước lạnh tạt thẳng vào linh hồn vốn dĩ đã rệu rã của tôi. Đôi bàn tay tôi run lên bần bật, chiếc chổi tre như muốn rơi khỏi tay. Tôi lặng lẽ gật đầu, lòng đau như có trăm ngàn mũi kim đâm vào. Sự sĩ diện hão huyền khiến Minh trở nên mù quáng và bắt đầu dựng lên một màn kịch hoàn hảo để chối bỏ gốc gác của mình trước mặt xã hội thượng lưu. Để tương xứng với những mối quan hệ sang trọng, Minh lừa dối bạn bè và các đối tác rằng bố mẹ mình vốn là viên chức nhà nước ở quê đã nghỉ hưu, hiện đang sống cuộc đời an nhàn, thanh cảnh và không thích ồn ào trốn thị thành. Thậm chí, anh ta bắt đầu yêu cầu tôi phải thay đổi cách ăn mặc, không được xuất hiện ở phòng khách khi có bạn bè anh ta đến thăm. Minh bắt đầu coi sự hy sinh của mẹ như một nghĩa vụ hiển nhiên,
Còn sự hiện diện của tôi trong căn nhà, sau này Minh thuê lại bị coi như một thứ hãm tài lộc, một vết nhơ cần được che đậy. Các bác ạ, tình thương của cha mẹ vốn dĩ không cần báo đáp bằng tiền bạc hay vật chất xa hoa. Thứ chúng tôi cần nhất chỉ là sự tôn trọng và một ánh nhìn ấm áp từ con cái. Nhưng khi đồng tiền và sĩ diện đã lên ngôi, Minh bắt đầu định giá mọi thứ bằng những con số. Anh ta nghĩ rằng chỉ cần gửi cho tôi vài triệu đồng mỗi tháng là đã hoàn thành nghĩa vụ làm con. Còn sự kính trọng và chăm sóc sưởi ấm tuổi già cho mẹ thì anh ta sẵn sàng gạt bỏ để đổi lấy những lời ca tụng ảo huyền của xã hội. Một người mẹ đã quét sạch rác rưởi cho thiên hạ cả đời, giờ đây lại cay đắng nhận ra chính đứa con mình yêu thương nhất đang coi mình như một thứ rác rưởi, cần phải dọn dẹp sạch sẽ khỏi con đường công danh của nó. Đêm đêm, trong căn phòng tối ven sông, tôi nghe tiếng Minh cười nói vui vẻ qua điện thoại với những người bạn tầng lớp trên. Tiếng anh ta ca tụng về những giá trị sống cao sang, về phong thủy và tài lộc. Tôi nhìn đôi bàn tay chai sạn, nứt nẻ vì hóa chất vệ sinh của mình mà nước mắt chảy ròng ròng. Tôi chợt nhận ra rằng bức tường giữa tôi và Minh không còn là khoảng cách giữa thành phố và thôn quê nữa, mà là một vực sâu thăm thẳm của sự vô cảm đã ngấm sâu vào máu thịt đứa con trai mình từng mang nặng đẻ đau. Đây mới chỉ là sự khởi đầu cho một chuỗi những sự thật phũ phàng mà tôi buộc phải đối mặt. Các vị thính giả thân mến, có nỗi đau nào lớn hơn nỗi đau của một người mẹ dốc cạn kiệt thanh xuân để xây cầu cho con bước tới vinh quang, để rồi khi con đứng trên đỉnh cao ấy, nó lại nhẫn tâm đạp đổ chiếc cầu duy nhất đã đưa nó tới đích. Ngày lễ tốt nghiệp đại học của Minh, cái ngày mà tôi hằng ao ước, hằng tưởng tượng rằng mình sẽ được ôm con vào lòng, cùng khóc cùng cười trong niềm tự hào vô hạn, hóa ra lại là khởi đầu cho một thực tế phũ phàng. Tôi đã mất con ngay từ khi nó chạm tay vào tấm bằng cử nhân. Buổi sáng hôm đó, Hà Nội đẹp lạ lùng. Nắng vàng rót mật xuống những tán bằng lăng tím ngắt quanh sân trường đại học danh tiếng. Tôi đã dậy từ 4 giờ sáng, dùng đôi bàn tay nứt nẻ, chai sạn của mình để giặt thật sạch bộ quần áo tươm tất nhất, một chiếc áo sơ mi cũ màu cỏ úa và chiếc quần tây đã sờn gấu. Tôi còn cẩn thận lấy chiếc khăn mặt mới nhất để lau đi những vệt bụi rác còn bám trên đôi dép nhựa. Tôi muốn mình thật sạch sẽ, thật chỉnh tề, vì tôi không muốn làm Minh xấu hổ trước bạn bè, thầy cô. Trong túi áo, tôi nắm chặt bó hoa hồng nhỏ, những bông hoa còn đẫm sương đêm mà tôi đã phải nhịn ăn sáng 3 ngày mới dám mua để tặng con trai. Bước chân vào sân trường, đập vào mắt tôi là một thế giới hoàn toàn khác. Những chiếc xe hơi sang trọng đỗ dọc lối đi, những nam thanh nữ tú trong bộ áo cử nhân phẳng phiu, tỏa ra mùi nước hoa đắt tiền. Giữa đám đông ấy, Minh hiện ra như một ngôi sao sáng. Con trai tôi cao lớn, điển trai trong bộ đồ cử nhân, đang cười nói rạng rỡ giữa một nhóm bạn trông vô cùng giàu sang. Lòng tôi trào dâng một niềm hạnh phúc khó tả. Tôi muốn chạy đến ngay để đưa bó hoa này cho con, để nói với con rằng mẹ tự hào về con lắm, Minh ơi. Thế nhưng, khi tôi vừa mới tiến lại gần cách chừng vài mét, Minh vô tình quay lại và nhìn thấy tôi. Trong một giây ngắn ngủi, tôi thấy nụ cười trên môi con tắt ngấm, thay vào đó là sự hoảng loạn tột độ hiện rõ trong đôi mắt. Con vội vã quay sang nói gì đó với nhóm bạn, rồi nhanh chóng bước về phía tôi, nhưng không phải để đón chào, mà là để đẩy tôi lùi sâu vào góc khuất sau một gốc cây đại thụ. Minh rít khẽ qua kẽ răng, giọng nói chứa đựng một sự giận dữ và nhục nhã. Sao mẹ lại đến đây? Con đã bảo mẹ là đừng có xuất hiện ở trường, rồi cơ mà. Mẹ nhìn lại mình xem, người ngợm đầy mùi uế khí, mẹ muốn làm con mất mặt với bạn bè hay sao? Tôi đứng sững sờ, bó hoa hồng trên tay run rẩy như muốn rơi xuống đất. Tôi lắp bắp, Minh ơi, mẹ chỉ muốn tặng hoa cho con, muốn nhìn thấy con nhận bằng. Đúng lúc đó, một cô gái xinh đẹp trong nhóm bạn của Minh đi tới, tò mò hỏi, anh Minh, ai đây anh? Sao nhìn bà cụ này cứ nhìn anh mãi thế? Toàn thân tôi đông cứng lại, tôi nín thở chờ đợi một tiếng mẹ từ miệng con trai. Nhưng hỡi ôi, Minh đã dứt khoát quay lưng lại phía tôi, cười nhạt và cất giọng dõng dạc nói với cô gái ấy. À, đây là một bà cụ hàng xóm ở quê, thấy anh tốt nghiệp nên tiện đường lên thành phố có việc thì ghé qua chào hỏi thôi. Bố mẹ anh đều là viên chức nhà nước đã nghỉ hưu, đang sống cuộc đời an nhàn dưới quê, vì đường xá xa xôi, sức khỏe yếu nên không lên dự lễ được. Anh đã dặn bà cụ này là không cần phiền phức, rồi mà bà ấy cứ cố tình. Từng lời nói của Minh như những nhát dao tẩm độc đâm nát trái tim tôi. Hàng xóm, bố mẹ là viên chức nghỉ hưu. Hóa ra, để tương xứng với cái mác hào nhoáng của một thủ khoa thành phố,
Minh đã sẵn sàng khai tử sự hiện diện của người mẹ quét rác này khỏi cuộc đời mình. Tôi nhìn đôi bàn tay mình, đôi bàn tay đã từng gánh nước mướn, từng móc từng cái cống hôi thối để có tiền đóng học phí cho nó, giờ đây lại bị chính nó coi là một vết nhơ cần được che đậy. Tôi lặng lẽ lùi lại phía sau, bó hoa hồng héo úa rơi bộp xuống vũng bùn dưới gốc cây đại. Tôi quay lưng bước đi, nước mắt nhòa lệ, bỏ lại sau lưng tiếng cười đùa rộn rã của con trai bên những người bạn thượng lưu. Quý vị ạ, nỗi nhục nhã ấy không phải là vì tôi nghèo, mà là vì tôi nhận ra mình đã nuôi dạy nên một kẻ có học thức, nhưng lại mất đi phần người cơ bản nhất. Tôi lủi thủi bước ra cổng trường, nhìn những bậc cha mẹ khác đang được con cái ôm hôn, chụp ảnh kỷ niệm mà lòng đau thắt lại. Ngày hôm đó, giữa ánh nắng rực rỡ của ngày lễ tốt nghiệp, tâm hồn người mẹ ấy đã chính thức chìm vào bóng tối. Tôi chợt hiểu ra một sự thật cay đắng, Minh hận cái nghèo, và vì thế, nó hận luôn cả người mẹ nghèo là tôi. Đây không chỉ là một lời nói dối, mà là một bản án tuyệt tình dành cho tình mẫu tử thiêng liêng. Các vị thính giả thân mến, người ta thường bảo con không chê cha mẹ khó, chó không chê chủ nghèo, nhưng thực tế phũ phàng, nơi phố thị hoa lệ lại chứng minh một điều ngược lại, khi một người leo lên càng cao trên nấc thang danh vọng, họ lại càng dễ cảm thấy những nấc thang đầu tiên làm từ bùn đất là một sự nhục nhã, cần phải xóa sạch dấu vết. Sau ngày lễ tốt nghiệp đầy nước mắt ấy, Minh bước chân vào tập đoàn bất động sản lớn với một sự tham vọng điên cuồng. Nhờ sự khôn khéo, cộng với cái mác thủ khoa và những lời nói dối hoàn hảo về gia thế viên chức nghỉ hưu, con trai tôi thăng tiến như diều gặp gió. Chỉ sau chưa đầy 2 năm, Minh đã chính thức ngồi vào chiếc ghế trưởng phòng kinh doanh, một vị trí mà bao người thèm khát. Thế nhưng, tỷ lệ thuận với những bước tiến thăng quan tiến chức của con chính là sự ghẻ lạnh và những quy tắc hà khắc mà nó áp đặt lên cuộc đời tôi. Buổi tối hôm Minh nhận quyết định thăng chức, nó không đưa tôi đi ăn mừng ở nhà hàng sang trọng, cũng chẳng mua cho mẹ một tấm áo mới. Nó trở về căn phòng trọ 15 mét vuông ven sông của hai mẹ con với bộ mặt hầm hầm sát khí. Vừa bước chân vào cửa, chưa kịp cởi bỏ bộ vest bóng bẩy, Minh đã vứt phạch tập hồ sơ xuống chiếc bàn gỗ cũ kỹ, giọng rít qua kẽ răng, mẹ ạ, từ ngày mai mẹ nộp đơn xin nghỉ việc ở công ty vệ sinh đi. Con không thể để mẹ tiếp tục cầm cái chổi tre đó lăn lộn ngoài đường nữa. Bây giờ con đã là trưởng phòng, là bộ mặt của cả một chi nhánh lớn. Mẹ có biết nếu đồng nghiệp hay đối tác của con vô tình nhìn thấy mẹ đang bới rác bên lề đường, thì sự nghiệp của con sẽ tan thành mây khói trong một nốt nhạc không? Tôi bàng hoàng nhìn con trai. Đôi bàn tay đang sưng phồng vì ngấm nước mưa và hóa chất sau ca làm đêm, run lên bần bật. Tôi lắp bắp, Minh ơi, mẹ vẫn còn sức khỏe, mẹ muốn làm để tự nuôi thân, để con đỡ áp lực tiền nong. Vả lại, nghề nào cũng là nghề, mình làm ăn chân chính bằng mồ hôi nước mắt, có gì phải xấu hổ hả con? Minh nghe đến đây thì nổi khùng lên, nó đập mạnh tay xuống bàn, khiến bát cơm nguội trên mâm nảy lên, lại là cái bài ca chân chính. Mẹ có hiểu thế giới thượng lưu nó vận hành thế nào không? Ở đó, người ta không nhìn vào mồ hôi, người ta nhìn vào đẳng cấp. Con đang nỗ lực xây dựng hình ảnh một quý ông thành đạt, có gia thế căn bản, chứ không phải con trai của một bà già quét rác hôi hám. Mẹ có thương con, thì xin mẹ hãy biến mất khỏi những con phố trung tâm, hãy ở yên trong nhà cho con nhờ. Để thực hiện hóa yêu cầu đó, mình dứt khoát thuê một căn hộ chung cư nhỏ ở vùng ven thành phố, nơi vắng người qua lại và xa hẳn khu vực nó làm việc. Nó bảo đó là để phụng dưỡng mẹ cho thoải mái, nhưng tôi thừa hiểu, đó thực chất là một chiếc lồng kính để nó giam giữ sự hiện diện của tôi. Ngày dọn nhà, Minh vứt bỏ sạch sẽ những bộ quần áo bảo hộ màu xanh phản quang của tôi vào sọt rác như vứt bỏ một thứ uế khí. Nó mua cho tôi vài bộ quần áo lụa rẻ tiền và dặn đi dặn lại bằng giọng điệu cảnh cáo, mẹ nhớ lấy, nếu có hàng xóm hay ai hỏi, mẹ cứ bảo mẹ là giáo viên ở quê lên đây chơi với con trai. Tuyệt đối không được hé răng một lời về chuyện mẹ từng làm lao công hay nhặt ve chai. Nếu mẹ để lộ ra, con sẽ không bao giờ nhìn mặt mẹ nữa. Quý vị ạ, sống trong căn hộ chung cư sạch sẽ, có tivi, có máy lạnh, nhưng lòng tôi lại lạnh ngắt như hầm băng. Mỗi ngày, tôi sống như một chiếc bóng vật vờ. Minh đi làm từ sáng sớm đến đêm muộn, cuối tuần thì tiệc tùng chúc tụng với sếp tổng và đối tác. Nó đưa cho tôi vài triệu đồng mỗi tháng để trợ búa, nhưng kèm theo đó là những ánh mắt dò xét, canh chừng. Mỗi lần tôi định bước chân ra khỏi cửa để đi dạo cho khuây khỏa, Minh lại gọi điện kiểm tra, hạch hỏi tôi đi đâu, gặp ai. Sự thăng tiến của con trai đã biến tôi từ một người lao động tự do, tuy nghèo nhưng thanh thản,
trở thành một kẻ phạm tội phải giấu giếm danh tính ngay trong chính cuộc đời mình. Đau đớn nhất là những chiều cuối năm, nhìn qua ô cửa kính chung cư, thấy những đồng nghiệp cũ vẫn miệt mài quét rác, tiếng chổi tre xào xạc trên mặt đường nghe sao mà thân thương đến lạ. Họ nghèo nhưng họ được ngẩng cao đầu, còn tôi, mẹ của một tân trưởng phòng, lại phải sống trong sự lén lút, nhục nhã. Có lần, một người bạn cũ ở quê lên thành phố chơi, gọi điện muốn ghé thăm hai mẹ con. Tôi chưa kịp mừng rỡ thì Minh đã gạt phắt đi, mẹ đừng có mời mấy hạng người nhà quê đó đến đây. Họ lại kể lể chuyện ngày xưa, rồi lỡ miệng nói với bảo vệ tòa nhà mẹ từng làm gì thì con biết giấu mặt vào đâu. Bảo họ mẹ bận đi du lịch rồi, đừng có làm phiền. Câu nói ấy của Minh như một bản án tuyệt tình, không chỉ chối bỏ mẹ, mà nó còn muốn cắt đứt mọi gốc rễ, mọi tình nghĩa làng xóm tối lửa tắt đèn có nhau. Tôi nhìn đôi bàn tay mình, những vết chai sạn vẫn còn đó, mùi rác rưởi dường như vẫn còn ám ảnh trong giấc ngủ. Nhưng giờ đây, tôi không được phép là chính mình nữa. Tôi phải đóng vai một bà giáo nghỉ hưu, sang trọng và nhàn hạ theo kịch bản của con trai. Minh nghĩ rằng nó đang trao cho tôi sự sung sướng, nhưng thực chất, nó đang bòn rút chút lòng tự trọng cuối cùng của tôi để đắp vào cái sĩ diện hão huyền của nó. Đây mới chỉ là khởi đầu cho một hành trình tủi nhục hơn, khi Minh bắt đầu chuẩn bị rước về một cô vợ tiểu thư đài các, và sự hiện diện của người mẹ quét rác này sẽ trở thành một bài toán mà nó sẵn sàng dùng những thủ đoạn tàn nhẫn nhất để giải quyết. Các vị thính giả thân mến, có nỗi đau nào xé lòng hơn việc nhìn thấy đứa con mình dứt ruột đẻ ra, nuôi nấng bằng từng giọt mồ hôi và nước mắt, nay lại coi sự hiện diện của mình là một vết nhơ trong ngày trọng đại nhất đời nó. Đám cưới của Minh và Thảo, cô tiểu thư đài các, con gái của một vị đại gia sừng sỏ trong ngành xây dựng, diễn ra vào một ngày mùa xuân nắng ấm tại một khách sạn 5 sao sang trọng bậc nhất bên bờ Hồ Tây. Ngày hôm đó, cả thành phố như rộn ràng trong tiếng nhạc mừng, xe hơi sang trọng nối đuôi nhau đổ về sảnh tiệc, nhưng trong lòng tôi, người mẹ ruột của chú rể, lại chỉ có một màn sương mù bao phủ, lạnh lẽo đến rợn người. Để chuẩn bị cho ngày này, Minh đã lên một kịch bản hoàn hảo đến tàn nhẫn. Để tương xứng với gia thế viên chức nhà nước về hưu mà nó đã thêu dệt trước mặt nhà vợ, Minh đã bỏ ra hàng chục triệu đồng để thuê một cặp vợ chồng trung niên có vẻ ngoài sang trọng, lịch lãm đóng giả làm bố mẹ mình ở quê lên. Còn tôi, người mẹ thực sự đã bán cả sào ruộng duy nhất, đã quét rác suốt 10 năm để nuôi nó thành tài, lại bị nó ép buộc phải đóng vai một người họ hàng xa nghèo khổ đến phụ giúp việc lặt vặt. Minh rít khẽ qua kẽ răng khi đưa tôi đến khách sạn từ cửa sau. Mẹ nhớ kỹ lời con dặn, tuyệt đối không được tự ý bước ra sảnh chính. Nếu có ai hỏi, mẹ cứ bảo là người làm ở quê ra giúp việc cho gia đình. Đừng có gọi tên con, cũng đừng có nhận là mẹ, kẻo nhà vợ con biết chuyện thì sự nghiệp của con tan thành mây khói hết. Quý vị có hình dung được không? Giữa không gian tiệc cưới rực rỡ ánh đèn pha lê, thơm ngào ngạt mùi hoa ly và nước hoa xa xỉ, tôi bị đứa con trai ruột đẩy vào ngồi ở một góc khuất tối tăm nhất của hội trường, ngay sát lối đi của nhân viên phục vụ và nhà vệ sinh. Đó là chiếc bàn số 50, dành cho những vị khách không quan trọng, nơi ánh sáng của sự sang trọng không bao giờ chạm tới được. Tôi ngồi đó, khoác trên mình bộ quần áo lụa cũ kỹ mà Minh bảo là tươm tất cho người giúp việc, đôi bàn tay chai sạn, nứt nẻ vì hóa chất quét rác run rẩy bấu chặt vào tà áo. Từ góc khuất ấy, tôi nhìn thấy Minh. Nó bành bao trong bộ vest chú rể, gương mặt rạng rỡ hạnh phúc, tay trong tay cùng cô dâu Thủy xinh đẹp lộng lẫy như một nàng công chúa bước ra từ truyện cổ tích. Tôi thấy nó cúi đầu kính cẩn gọi cặp vợ chồng diễn viên kia là bố, mẹ một cách đầy ngọt ngào trước sự chứng kiến của hàng trăm quan khách thượng lưu. Tiếng vỗ tay vang dội, tiếng nhạc mừng hân hoan, nhưng mỗi nốt nhạc vang lên lại như một nhát dao đâm thấu vào tim gan tôi. Nước mắt tôi trào ra, nóng hổi và mặn chát, lăn dài trên những rãnh nhăn sâu hoắm của một đời lam lũ. Tôi muốn chạy đến ôm lấy con, muốn nói với cả thế giới rằng đó là chú rể là con trai tôi, nhưng đôi chân tôi như bị đóng đinh xuống sàn nhà lạnh ngắt bởi lời đe dọa của chính nó. Đau đớn hơn cả là khi tiệc cưới bắt đầu, Minh cùng vợ đi chúc rượu từng bàn. Khi đi ngang qua bàn của tôi, nó thậm chí không thèm liếc nhìn mẹ lấy một cái. Nó cười nói rộn rã với những đối tác làm ăn, những người bạn sang trọng, nhưng coi người mẹ đang ngồi đó như một kẻ vô hình. Thậm chí, khi thấy tôi định đứng dậy để nhìn rõ mặt nó hơn, Minh liền nháy mắt ra hiệu cho một bảo vệ tòa nhà, người đã được nó dặn trước, tiến lại gần giám sát tôi. Nó sợ tôi sẽ làm hãm tài lộc, làm bẩn đi cái không gian phong thủy phú quý mà nó đang cố công gầy dựng bên nhà vợ. Các bác ạ,
Trong căn phòng khách lộng lẫy ấy, mâm cao cỗ đầy với đủ thứ sơn hào hải vị, nhưng tôi lại chẳng dám nuốt trôi lấy một miếng. Miếng cơm của con trai lúc này sao mà đắng cay, sao mà nhục nhã đến thế. Tôi chợt nhận ra rằng, từ giây phút nó bước lên sân khấu cùng người phụ nữ kia, tôi đã vĩnh viễn mất đi đứa con trai bé bỏng ngày nào. Nó không chỉ chối bỏ cái nghèo, mà nó còn nhẫn tâm khai tử sự hiện diện của người mẹ quét rác này để đổi lấy một tấm vé bước vào giới thượng lưu. Tôi lủi thủi bước ra cửa sau của khách sạn khi tiệc còn chưa tan, mang theo một trái tim nát vụn và nỗi cô đơn cùng cực giữa phố thị đèn hoa rực rỡ. Đêm hôm đó, đứng một mình bên bờ hồ Tây lạnh buốt, tôi nhìn những chùm pháo hoa nổ vang trên trời cao, chợt hiểu ra một sự thật phũ phàng, tiền bạc có thể mua được một đám cưới xa hoa, có thể mua được những lời ca tụng giả tạo, nhưng không bao giờ mua được hơi ấm của tình thân khi con người ta đã sẵn sàng đạp đổ đạo lý làm người. Đây chính là cái giá của sự hy sinh mù quáng, là bài học xương máu mà tôi phải trả ở cái tuổi gần đất xa trời này. Nhưng dông bão vẫn chưa dừng lại ở đó, vì một lời nói dối sẽ dẫn đến hàng ngàn lời nói dối khác, và luật nhân quả đang âm thầm chuẩn bị một bản án thích đáng dành cho kẻ bất hiếu. Sau cái ngày đám cưới định mệnh ấy, tâm hồn tôi như một cánh đồng hoang tàn sau cơn bão dữ. Tôi trở về với công việc lao công, với chiếc xe rác nặng trĩu và những con phố đêm tĩnh mịch, cố gắng dùng sự bận rộn để khỏa lấp đi nỗi nhục nhã đang gặm nhấm trái tim. Thế nhưng, đỉnh điểm của nỗi đau, cội nguồn của mọi vết thương lòng không bao giờ lành lại được, đã xảy ra vào một đêm mùa đông tái tê của năm ngoái. Đêm đó, trời Hà Nội rét căm căm, cái rét mướt của gió mùa đông bắc quất thẳng vào mặt, bút nhọn như hàng vạn cây kim châm vào da thịt. Tôi lầm lũi đẩy chiếc xe tôn nặng trĩu qua khu vực Hồ Hoàn Kiếm, nơi tập trung những nhà hàng, khách sạn sang trọng rực rỡ ánh đèn. Đôi bàn tay gầy guộc, chằng chịt những nốt đồi mồi và những vết chai sạn vì một đời tần tảo nay run rẩy vì cái lạnh bắt đầu ngấm sâu vào xương tủy. Giữa lúc tôi đang cúi người lượm lặt mấy chiếc vỏ lon bia vương vãi bên lề đường, cánh cửa kính lớn của một nhà hàng cao cấp mở toang. Một nhóm thanh niên nam nữ bước ra, cười nói rộn rã, tỏa ra hơi men của rượu ngoại và mùi nước hoa xa xỉ. Tôi vội vã kéo chiếc xe rác lùi sâu vào góc tối để nhường đường, vì tôi tự biết thân phận mình lam lũ, sợ mùi uế khí từ rác rưởi làm bẩn quần áo hiệu đắt tiền của họ. Thế nhưng, một giọng nói quen thuộc vang lên khiến toàn thân tôi đông cứng lại, máu trong người như đóng băng ngay tức khắc. Hôm nay dự án thắng lớn, tất cả là nhờ tầm nhìn của sếp tổng, em xin kính sếp một ly làm minh. Giọng nói của đứa con trai duy nhất mà tôi đã mang nặng đẻ đau, đã nhịn ăn nhịn mặc để nuôi nó thành tài, dù có lẫn trong vạn người tôi cũng không thể nào nghe nhầm được. Tôi ngẩng đầu lên, dưới ánh đèn đường vàng vọt, tôi thấy Minh đang đi giữa nhóm bạn, tay trong tay với vợ nó là Thủy. Một cô gái trong nhóm chợt dừng lại, chỉ tay về phía tôi rồi chép miệng thương hại, ôi nhìn bà cụ kia khổ thân chưa, Tết nhất đến nơi rồi còn phải đi nhặt rác, vị sếp tổng đi bên cạnh, có lẽ do hơi men chếnh choáng. Liền quay sang nhìn tôi rồi đùa vui với Minh, cậu Minh này, cậu hay bảo với chúng tôi rằng người ta nghèo là do lười biếng, không chịu cố gắng. Thế bà cụ kia thì sao? Trông cụ ấy già yếu thế mà vẫn lao động đấy chứ. Khoảng cách giữa tôi và con trai lúc này chưa đầy 3 mét. Ánh mắt Minh chạm thẳng vào mắt tôi trong một giây ngắn ngủi. Tôi thấy khuôn mặt nó cắt không còn một giọt máu, sự hoảng loạn, sợ hãi và nhục nhã tột cùng hiện rõ trong đôi mắt đứa con mà tôi đã dốc hết gia tài để xây dựng tiền đồ cho nó. Nó sợ tôi cất tiếng gọi tên nó. Nó sợ mọi người biết sự thật rằng mẹ ruột của một vị trưởng phòng thành đạt thực chất chỉ là một bà già nhặt rác hôi hám bên lề đường. Sự ích kỷ và sĩ diện hão huyền đã che mờ hoàn toàn lương tri của nó. Và rồi, để che đậy trước mặt sếp và đồng nghiệp, Minh đã thực hiện một hành động mà đến hơi thở cuối cùng tôi cũng không thể quên. Nó bước lên một bước, dứt khoát đứng chắn trước mặt nhóm bạn, dùng thân hình cao lớn của mình để che khuất bóng dáng gầy gò của tôi. Nó cao giọng nói thật to, cố tình để tất cả cùng nghe rõ, ôi dào, sếp và mọi người cứ thương hại làm gì cái loại người này. Ở thành phố thiếu gì, toàn là dân ăn xin giả nghèo giả khổ, kẻ lừa đảo từ quê lên để lừa gạt lòng tốt của thiên hạ đấy thôi. Nhà dưới quê có khi to vật vã, tiền tỷ gửi ngân hàng ấy chứ. Các vị đừng đứng gần, mùi hôi thối lắm, làm bẩn hết quần áo sang trọng bây giờ. Từng câu, từng chữ của con trai thốt ra như những mũi kim tẩm độc đâm nát màng nhĩ, găm thẳng vào lồng ngực già nua khốn khổ của tôi. Chiếc chổi tre trên tay tôi rơi bộp xuống vũng nước bẩn. Nước mắt tôi trào ra nóng hổi, mặn chát,
lăn dài trên đôi gò má gầy sọp nhăn nheo. Hóa ra, trong mắt con trai tôi, người mẹ đã bán đi xào ruộng duy nhất, đã từng đi móc cống, nhặt ve chai để nó có được tấm bằng thủ khoa, giờ đây lại là một kẻ lừa đảo hôi hám. Đêm đó, giữa phố thị hoa lệ rực rỡ ánh đèn, tâm hồn người mẹ ấy đã chính thức chết lặng trước chính giọt máu mủ của mình. Quý vị ạ, bi kịch lớn nhất của một đời người không phải là nghèo khó, mà là khi ta dốc cạn tâm can để yêu thương, để rồi nhận lại sự chối bỏ phũ phàng từ chính người thân yêu nhất. Tôi lững thững đẩy xe rác đi vào bóng tối, bỏ lại sau lưng tiếng cười nói hỉ hả của Minh và đám bạn thượng lưu. Tôi tự hỏi, tiền bạc và danh vọng có ma lực gì mà khiến một đứa trẻ ngoan ngoãn ngày nào trở nên máu lạnh và bất hiếu đến thế? Bánh xe nhân quả đã bắt đầu chuyển động, và sự nhẫn tâm tột cùng này của Minh sẽ sớm phải đối mặt với một bản án lương tâm tàn khốc nhất. Sau cái đêm đông nghiệt ngã bên hồ Hoàn Kiếm, khi những lời sỉ nhục của Minh vẫn còn văng vẳng như những tiếng chuông tử thần bên tai, tôi lầm lũi đẩy chiếc xe rác về căn phòng trọ nhỏ ven sông mà lòng trống rỗng. Đêm đó, tôi không khóc nữa, vì nước mắt dường như đã cạn khô theo từng nhịp chổi tre trên mặt đường. Toàn thân tôi run lên bần bật, không phải vì cái lạnh của xương muối, mà vì trái tim đã bị nhát dao của đứa con trai duy nhất đâm nát vụn. Cơn sốt ập đến nhanh chóng như một hệ quả tất yếu của những ngày dài kiệt sức và nỗi đau tinh thần quá lớn. Tôi gục xuống chiếc giường tre ọp ẹp, hơi thở nóng hổi, đứt quãng giữa bóng tối mịt mùng của khu ổ chuột. 2 ngày trôi qua, tôi nằm đó một mình, bơ vơ giữa 4 bức tường ẩm mốc. Căn bệnh viêm phổi mãn tính từ những năm tháng quét rác đêm khuya nay có dịp bùng phát dữ dội. Mỗi lần ho, lồng ngực tôi lại thắt lại, đau nhức như có hàng ngàn mảnh kính vỡ đang cứa vào phổi. Trong cơn mê sảng, tôi vẫn gọi tên Minh, vẫn nhớ về hình ảnh thằng bé ngày xưa hay nép vào lòng mẹ mỗi khi trời đổ giông bão. Nhưng thực tại chỉ có tiếng gió rít qua khe cửa và sự im lặng đáng sợ của một người mẹ bị chính con ruột chối bỏ. Tôi thèm một bát cháo nóng, thèm một ngụm nước ấm, nhưng đôi tay gầy guộc đã chẳng còn chút sức lực nào để gượng dậy. Tôi tự hỏi, liệu mình có chết cô độc trong căn phòng này mà con trai mình chẳng hề hay biết. Trong khi đó, tại căn hộ chung cư cao cấp rực rỡ ánh đèn, Minh vẫn đang mải mê với những bữa tiệc chúc tụng và kế hoạch thăng tiến lên chức giám đốc. Anh ta tự huyễn hoặc bản thân rằng hành động nhẫn tâm đêm đó là cần thiết để bảo vệ phong thủy và danh dự của gia đình. Thế nhưng, Thủy, vợ của Minh, một tiểu thư đài các, nhưng vốn mang trong mình trái tim sâu sắc, đã bắt đầu nhận ra những dấu hiệu bất thường. Kể từ đêm đó, Minh trở nên lầm lì, hay giật mình thức giấc giữa đêm và ánh mắt luôn lảng tránh mỗi khi cô nhắc đến chuyện về quê thăm bố mẹ chồng. Thủy vốn thông minh, cô cảm nhận được có một bí mật đen tối đang bị che giấu đằng sau vẻ hào nhoáng của người chồng trưởng phòng. Sự thật bắt đầu hé lộ vào một buổi sáng Thủy dọn dẹp bàn làm việc của chồng. Cô vô tình tìm thấy một mẩu giấy nhỏ nhăn nhúm, ghi một địa chỉ ở khu nhà trọ ven sông Hồng, kèm theo đó là một vài hóa đơn thuốc cũ đứng tên bà Thanh. Linh tính mách bảo có chuyện chẳng lành, Thủy không báo cho Minh mà lặng lẽ thuê xe tìm đến địa chỉ đó. Khi bước chân vào con ngõ nhỏ lầy lội, sặc sụa mùi nước thải và rác rưởi, Thủy không thể tin được đây là nơi ở của người mà chồng cô từng bảo là giáo viên nghỉ hưu, đang hưởng nhàn ở quê. Cô run rẩy đẩy cánh cửa gỗ khép hờ của căn phòng trọ số 4. Đập vào mắt Thủy là một khung cảnh thê lương khiến cô phải bịt miệng để không bật thốt lên tiếng khóc. Dưới ánh đèn dầu leo lét, người mẹ chồng mà cô kính trọng đang nằm co quắp, gương mặt hốc hác, nhợt nhạt, hơi thở khò khè đầy nhọc nhằn. Cạnh giường là chiếc áo bảo hộ lao động màu xanh phản quang và chiếc chổi tre sờn cũ, chứng tích của công việc lao công mà Minh đã dùng những lời lẽ cay độc nhất để sỉ nhục trước mặt sếp tổng đêm hôm ấy. Thủy sụp xuống bên giường, chạm tay vào trán tôi, tiếng gọi mẹ ơi thảng thốt của cô khiến tôi lờ mờ tỉnh giấc. Con là Thủy sao? Tôi thều thào, đôi mắt đục mờ cố nhìn rõ khuôn mặt người con dâu. Thủy òa khóc nức nở, cô nắm lấy bàn tay gầy trơ xương, chẳng chịt vết chai sạn của tôi. Mẹ, sao mẹ lại ra nông nỗi này? Tại sao anh Minh lại nói dối con? Tại sao mẹ lại phải sống khổ cực như thế này trong khi bọn con sống trong nhung lụa? Bao nhiêu uất ức, tủi nhục bấy lâu nay của tôi như vỡ òa khi chạm vào sự ấm áp chân thành của người con dâu. Tôi định lên tiếng bào chữa cho Minh, định nói rằng con trai mình không có lỗi, nhưng Thủy đã ngăn lại. Ánh mắt cô lúc này không còn vẻ yếu đuối của một tiểu thư, mà bừng lên một sự phẫn nộ và quyết tâm mạnh mẽ. Thủy lập tức gọi xe cấp cứu, đưa tôi vào bệnh viện trong tình trạng viêm phổi nặng
và suy nhược cơ thể trầm trọng. Suốt 3 ngày trong bệnh viện, chính Thủy là người túc trực bên giường bệnh, tự tay đút từng thìa cháo, lau rửa cơ thể rệu rã cho tôi. Cô ấy không chê mùi dầu gió nồng nặc, không ngại đôi bàn tay nhơ bẩn vì rác rưởi của tôi. Thủy khẽ thầm thì bên tai tôi, mẹ ơi, con xin lỗi mẹ. Con đã quá vô tâm khi không tìm hiểu sự thật sớm hơn. Con không ngờ người đàn ông con gọi là chồng lại có thể đốn mạt và bất hiếu đến thế. Mẹ cứ yên tâm dưỡng bệnh, từ nay đã có con ở bên mẹ rồi. Quý vị thân mến, hình ảnh người con dâu tiểu thư quỳ bên giường bệnh chăm sóc người mẹ quét rác thực sự là một nốt lặng đầy nhân văn giữa một bản nhạc đời đầy rẫy sự thực dụng. Thủy đã tìm thấy sự thật, và sự thật ấy khiến cô ghê tởm cái mặt nạ đạo đức giả của Minh. Trong những ngày chăm sóc tôi, Thủy cũng dần hiểu ra toàn bộ sự hy sinh vĩ đại của một người mẹ giáo viên đã bỏ cả bục giảng để đi nhặt rác nuôi con thành tài. Cô thầm hứa sẽ đòi lại sự công bằng và tôn nghiêm cho người phụ nữ tần tảo này. Biến cố sức khỏe đã biến thành một phép thử tối cao đối với lòng người. Trong khi Minh vẫn đang đắm chìm trong ảo mộng về chức giám đốc, anh ta không hề biết rằng người vợ hiền của mình đã lột trần mọi lời dối trá. Bánh xe nhân quả đang chuyển động, và sự thức tỉnh của người con dâu chính là bước ngoặt quan trọng để đưa câu chuyện đến một hồi kết mà Minh không bao giờ ngờ tới. Quý vị thân mến, người ta thường bảo giấy không gói được lửa, và những lời dối trá, dù được bọc bằng nhung lụa xa hoa đến đâu, thì cũng có ngày bị ánh sáng của sự thật phơi bày trần trụi. Một tuần sau khi bà Thanh được Thủy bí mật đưa vào bệnh viện điều trị, sức khỏe bà đã dần ổn định, nhưng tâm hồn vẫn mang một vết sẹo lớn chưa thể liền ra. Trong khi đó, tại căn hộ chung cư cao cấp rực rỡ ánh đèn, Minh vẫn hoàn toàn không hay biết bí mật của mình đã bị vợ lột trần. Anh ta vẫn đang mải mê chuẩn bị cho một sự kiện trọng đại nhất cuộc đời công danh, bữa tiệc tất niên tại nhà riêng để chào đón ông Nghĩa, vị chủ tịch tập đoàn, người sẽ chính thức ký quyết định bổ nhiệm Minh vào chiếc ghế giám đốc chi nhánh vào sáng mùng 1 Tết. Buổi tối hôm ấy, căn nhà ống 3 tầng của vợ chồng Minh đẹp lộng lẫy như một cung điện thu nhỏ. Hương tinh dầu xả chanh thơm mát, tiếng nhạc giao hưởng du dương và mâm cao cỗ đầy với đủ thứ sơn hào hải vị được bày biện cầu kỳ. Minh khoác lên mình bộ vest lịch lãm nhất, mặt đỏ gay vì tự mãn, tay đung đưa ly rượu vang đỏ, cười nói rộn rã bên ông Nghĩa và các đối tác cấp cao. Minh dõng dạc giới thiệu về gia thế viên chức nhà nước đầy tự hào của mình, không quên bồi thêm những lời đạo đức giả về phong thủy và đức độ của gia đình. Anh ta đâu có ngờ rằng, ở phía sau cánh cửa bếp, người vợ hiền của anh ta đã chuẩn bị một món quà tất niên mà anh ta sẽ phải nhớ đến tận kiếp sau. Minh dõng dạc giới thiệu về gia thế viên chức nhà nước đầy tự hào của mình, không quên bồi thêm những lời đạo đức giả về phong thủy và đức độ của gia đình. Anh ta đâu có ngờ rằng, ở phía sau cánh cửa bếp, người vợ hiền của anh ta đã chuẩn bị một món quà tất niên mà anh ta sẽ phải nhớ đến tận kiếp sau. Giữa lúc Minh đang nâng ly cung kính chúc tụng sếp tổng, thưa chủ tịch, thành công của em hôm nay có một phần rất lớn là nhờ nền tảng giáo dục nghiêm khắc của bố mẹ ở quê, thì Thủy bước ra. Nhưng cô không mặc bộ váy dạ hội lộng lẫy mà Minh đã mua cho. Cô mặc một bộ quần áo giản dị, gương mặt cương nghị, đôi mắt đỏ hoe vì vừa khóc. Thủy không đi một mình, cô chậm rãi dìu một người đàn bà gầy gộc, bước đi còn lảo đảo, tay vịn vào chiếc gậy tre. Đó chính là bà Thanh, người mẹ nhặt rác mà Minh đã nhẫn tâm phủ nhận sự tồn tại. Toàn bộ không gian phòng khách bỗng chốc rơi vào một sự im lặng chết chóc. Chiếc ly trên tay Minh rơi bộp xuống thảm lông cừu, rượu vang đỏ tràn ra như máu. Minh đứng chết chân, mặt cắt không còn một giọt máu, đôi môi run rẩy không thốt nên lời. Thủy nhìn thẳng vào mắt chồng, rồi quay sang ông Nghĩa, giọng cô dõng dạc nhưng chứa đựng nỗi đau xé lòng. Thưa chủ tịch, thưa các vị khách quý. Hôm nay chồng tôi tự hào giới thiệu về gia thế viên chức, nhưng tôi muốn giới thiệu với mọi người một sự thật khác. Đây là mẹ ruột của Minh, người đàn bà mà 10 năm qua đã cầm chiếc chổi tre quét sạch rác rưởi cho thành phố này, đã ăn cơm nguội nhặt ve chai để nuôi anh ấy thành thủ khoa, thành trưởng phòng như ngày hôm nay. Thủy rút từ trong chiếc túi ra một bọc vải nhỏ đã sờn cũ, chính là bộ quần áo bảo hộ lao động màu xanh phản quang, lem luốc của bà Thanh, đặt ngay lên bàn tiệc giữa những đĩa tôm hùm, cá hồi sang trọng. Cô nghẹn ngào tiếp tục, và đây chính là bộ lễ phục của người mẹ ấy. Đêm đông vừa rồi, khi anh Minh gọi mẹ là kẻ lừa đảo trước mặt sếp để giữ cái ghế giám đốc, mẹ đã ngã gục cô độc trong vũng nước bẩn. Nếu các vị coi đây là vết nhơ hãm tài lộc, thì tôi xin lỗi, tôi thà làm vợ của một người quét rác có lương tâm còn hơn làm bà hoàng của một kẻ bất hiếu. Ông Nghĩa,
Vị chủ tịch tập đoàn vốn là một người lính già chính trực, đứng bật dậy. Ánh mắt ông nhìn Minh từ sự ngạc nhiên chuyển dần sang sự khinh bỉ tột độ. Ông nhìn bộ quần áo lau công trên bàn, rồi nhìn người mẹ già đang run rẩy định đưa tay che chắn cho con trai theo bản năng. Ông Nghĩa gằn giọng, Nguyễn Minh Minh, tôi cất nhắc cậu vì nghĩ cậu là người có gốc gác căn bản, có đạo đức. Tôi không ngờ cậu lại là một con thú đội lốt người, nhẫn tâm sỉ nhục chính người mẹ đã bán máu nuôi mình. Cậu nói đúng, phong thủy của một ngôi nhà nằm ở đạo hiếu. Nhà cậu đã thối nát từ gốc rễ rồi. Bản án của sự nghiệp giáng xuống ngay tức khắc. Ông Nghĩa tuyên bố, quyết định bổ nhiệm giám đốc của cậu sẽ bị hủy bỏ ngay lập tức. Sáng mai, cậu không cần đến tập đoàn nữa. Một kẻ chối bỏ mẹ ruột thì sẽ chẳng bao giờ trung thành với bất cứ tổ chức nào. Những vị khách mời cũng lẳng lặng đứng dậy ra về, để lại những cái nhìn ghê tởm dành cho vị trưởng phòng vừa mới đó còn oai phong lẫm liệt. Khi vị khách cuối cùng bước ra khỏi cửa, Minh như một tòa tháp cát đổ sập hoàn toàn. Sĩ diện, tiền tài, địa vị và cả sự nghiệp mà anh ta đánh đổi bằng nhân cách đã tan biến như bong bóng xà phòng. Anh ta nhìn căn nhà lộng lẫy nhưng lạnh lẽo, nhìn người vợ đang nhìn mình đầy thất vọng, và cuối cùng nhìn vào đôi bàn tay gầy guộc của mẹ. Trong giây phút cùng cực nhất, Minh bỗng thấy mình nhỏ bé và dơ bẩn biết bao. Anh ta bước tới, hai đầu gối khuỵu xuống sàn nhà lạnh lẽo, quỳ sụp dưới chân bà Thanh, ôm lấy đôi chân sưng phù của mẹ mà khóc nức nở như một đứa trẻ phạm lỗi lớn. Mẹ ơi, con sai rồi. Con khốn nạn quá mẹ ơi. Con vì mấy đồng tiền, vì cái danh hão mà quỷ ám tâm hồn, con đã đối xử với mẹ không bằng súc vật. Mẹ ơi, xin mẹ hãy đánh con, chửi con, chứ đừng im lặng như thế, con mất hết rồi mẹ ơi. Tiếng khóc của Minh vang vọng khắp căn nhà, đớn đau và nhục nhã. Đó không còn là tiếng khóc của một trưởng phòng, mà là tiếng khóc sám hối muộn màng của một linh hồn vừa tìm lại được phần người sau bao năm bị quỷ tham lam dẫn lối. Bà Thanh run rẩy, đôi bàn tay chai sạn đưa lên vuốt mái đầu con trai. Dù bị con sỉ nhục là kẻ lừa đảo, dù bị con đẩy ra khỏi cuộc đời hào nhoáng, nhưng khi thấy con ngã ngựa, lòng người mẹ lại một lần nữa mềm xuống. Bà không trách mắng, chỉ khẽ khàng bảo, Minh ơi, đứng dậy đi con. Tiền bạc mất đi có thể làm lại, nhưng tình người mất đi thì khó tìm lắm. Mẹ không hận con, mẹ chỉ đau vì con không còn là thằng Minh ngoan ngoãn của mẹ ngày xưa thôi. Sự bao dung vô bờ bến của bà Thanh trong giây phút ấy còn nặng nề hơn cả nghìn lời mắng nhiếc, khiến Minh càng thêm đau đớn và hối hận tột cùng. Thấm thoát, 1 năm đã trôi qua kể từ cái đêm giao thừa định mệnh ấy, đêm mà sự dối trá sụp đổ để nhường chỗ cho ánh sáng của sự thật và lòng vị tha. Những ngày giáp Tết năm nay, thành phố lại khoác lên mình tấm áo rực rỡ của cờ hoa và sắc đào thắm, nhưng trong ngôi nhà của vợ chồng Minh, không khí đã hoàn toàn thay đổi. Không còn những bữa tiệc xa hoa phô trương thanh thế, không còn những lời chúc tụng giả tạo đầy mùi đồng tiền. Thay vào đó là một sự tĩnh lặng ấm áp, một mái ấm thực sự nơi những rạn nứt đã được hàn gắn bằng sự chân thành. Quý vị có biết không, hình ảnh đẹp nhất mà tôi được chứng kiến trong suốt cuộc đời mình chính là hình ảnh Minh trong tuần lễ trừng phạt của ông Nghĩa. Vị trưởng phòng từng kiêu ngạo ngày nào đã trút bỏ bộ vest bóng bẩy để khoác lên mình bộ đồ bảo hộ màu xanh phản quang cũ kỹ của tôi. Minh cầm chiếc chổi tre, lầm lũi quét từng đống rác trên con phố mà 10 năm qua tôi đã gắn bó. Những ngày đầu, Minh đỏ mặt tía tai vì xấu hổ khi gặp đồng nghiệp cũ, nhưng khi nhìn thấy mẹ mình, một bà già 68 tuổi vẫn bền bỉ, kiêu hãnh với công việc ấy, con trai tôi đã khóc. Minh khóc vì thấu hiểu cái cảm giác đôi bàn tay sưng phồng vì lạnh, khóc vì cái mùi uế khí nồng nặc mà tôi đã gánh chịu suốt 10 năm để đổi lấy cho nó từng trang giáo trình, từng bữa cơm nóng. Sau tuần lễ ấy, Minh trở thành một con người hoàn toàn khác. Anh không còn chạy theo những giá trị phong thủy hay tài lộc hão huyền, mà hiểu rằng phong thủy tốt nhất của một đời người chính là đạo hiếu. Ông Nghĩa, sau khi chứng kiến sự hoàn lương thực sự của Minh, đã quyết định trao lại chức giám đốc chi nhánh cho anh. Nhưng lần này là với một lời dặn dò, cậu được nhận chức không phải vì bằng cấp thủ khoa, mà vì cậu đã tìm lại được phần người đã mất. Minh nhận chức trong sự khiêm nhường. Anh dành khoản lương đầu tiên không phải để mua đồ hiệu hay đi spa, mà là để đưa tôi đi bệnh viện trung ương tầm soát sức khỏe toàn diện và mua tặng người vợ hiền, Thủy, một món quà cảm ơn vì đã dũng cảm tát vào sự u mê của mình. Giờ đây, trong căn hộ chung cư cao cấp, tôi không còn phải sống như một bà giáo nghỉ hưu giả tạo hay ngồi ở góc khuất nhà vệ sinh nữa. Thủy đã dọn cho tôi một căn phòng rộng rãi, ngập tràn ánh nắng và đặt trên bàn thờ bức ảnh của chồng tôi, người thợ mộc năm xưa.
Mỗi sáng, Minh không còn gắt gỏng đi làm sớm, mà luôn dành thời gian cùng tôi ăn bát cháo hành nóng hổi, rồi mới tự tin bước ra cửa. Minh không còn giấu mẹ, anh tự hào giới thiệu với tất cả nhân viên rằng đây là mẹ tôi, người đã quét rác 10 năm để nuôi tôi thành người. Câu nói ấy, đối với tôi, giá trị hơn bất cứ danh hiệu cao quý nào trên đời. Các vị thính giả thân mến của Góc Nhỏ Tuổi Già, câu chuyện của tôi khép lại với một cái kết có hậu, nhưng dư âm của nó chắc hẳn vẫn còn đang xoáy sâu vào tâm can mỗi chúng ta. Cuộc đời này lạ lùng lắm, người ta đôi khi mải miết chạy theo nhà cao cửa rộng, tiền tài danh vọng mà vô tình dẫm đạp lên tình mẫu tử thiêng liêng. Để rồi khi giông bão ập đến, khi tiền tài tan biến như bọt xà phòng, thứ duy nhất giang tay ôm lấy ta vào lòng vẫn chỉ có tấm lòng bao dung của đấng sinh thành. Người già bước vào tuổi xế chiều, thứ họ cần không phải là mâm cao cỗ đầy hay biệt thự lộng lẫy, mà là sự tôn nghiêm, một ánh nhìn ấm áp và tình yêu thương chân thành từ con cái. Luật nhân quả có thể đến muộn, nhưng chưa bao giờ bỏ sót một ai. Những kẻ gieo bất hiếu sẽ gặt về sự cô độc, còn những người biết quay đầu như Minh sẽ tìm thấy bến đỗ an yên. Hy vọng rằng câu chuyện của bà Thanh sẽ là một chiếc la bàn nhỏ, giúp những người làm con biết trân trọng cha mẹ khi họ còn ở bên, và giúp những người già có thêm bản lĩnh để sống tự chủ, tôn nghiêm. Lời kêu gọi tương tác, nếu quý vị cảm thấy xúc động và nhận được những giá trị từ câu chuyện hôm nay, xin hãy dành tặng cho video một nút thích và để lại bình luận chia sẻ suy nghĩ của quý vị về lòng hiếu thảo trong xã hội hiện đại. Đừng quên nhấn đăng ký cùng biểu tượng chuông thông báo của kênh Góc Nhỏ Tuổi Già